Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Sau khi khỏi bệnh, hình như tôi thấy được ma. Con ma đầu tiên là con chó của tôi, đứng ở bên giường nhảy lên nhảy xuống. Làm sao đây? Kẻ sát nhân đó sắp quay lại rồi. Hôm nay hắn sẽ giết mẹ. Nhìn chằm chằm vào anh ta, con ma chó con ngừng nhảy. Mẹ đã nhìn thấy tôi đã chống đỡ. Nhìn kỹ nó, đó là lông vàng, 2 sợi lông trắng trên lưng nó, chứng minh nó là con chó con tôi vừa mới chết. Tôi đưa tay, xoa lông mày. Chó con ma vui vẻ gọi, mẹ thực sự có thể nhìn thấy con. Nó vui vẻ đi vòng tròn, tôi muốn chạm vào đầu nó, tay xuyên qua không khí. Đúng rồi, nó đã là ma rồi. Ma dường như cũng không đáng sợ như vậy. Ít nhất nó không thể để tôi đi. Cũng nhắc nhở tôi, có người phải chờ xem nó vừa nói gì. Thức dậy từ sự phấn khích. Đột nhiên cảnh giác nằm sấp trên bệ cửa sổ. Sau khi xác nhận cái gì, khẩn trương gọi mẹ. Chạy đi, người đàn ông mẹ sống cùng là kẻ giết người biến thái. Hắn sẽ giết mẹ hôm nay. Tôi sửng sốt, chồng tôi là một kẻ giết người biến thái. Mặc dù đầu óc hỗn loạn, nhưng cơ thể tôi đã thay quần áo theo bản năng rồi. Tôi tin vào Đoan Đoan, nó đã ở bên tôi 7 năm. Nếu không phải vì tai nạn, chắc nó sẽ ở lại với tôi lâu hơn. Đi mau, lát nữa sẽ không đi được. Đoan Đoan thúc giục. Tôi vội vàng mặc áo lông vũ vào, theo nó ra khỏi nhà. Thang máy từ từ đi lên. Tôi không thể tin được, anh ấy luôn rất yêu thương, thường giúp nhận nuôi chó mèo đi lạc. Đoan Đoan tức giận lắc đầu. Tất cả đều là giả, không ai nhận nuôi cả. Tất cả bọn họ đều bị người đàn ông đó tra tấn giết chết. Bây giờ anh ta không hài lòng với việc giết động vật nhỏ. Hắn muốn giết người, mục tiêu đầu tiên là mẹ. Thang máy đến rồi. Trái tim tôi không tự chủ được thắt chặt một chút. Cửa từ từ mở ra, bên trong trống rỗng. Chúng tôi nhanh chóng chui vào. Mà là tại sao hắn không sợ bị phát hiện? Tôi hỏi động vật đi lạc có thể xử lý bí mật. Giết người không thể dễ dàng như vậy, bởi vì hắn nuôi một con ma. Giọng nói Đoan Đoan có chút run rẩy. Con ma ngày càng mạnh hơn, có thể chặn giám sát, thậm chí thay đổi ký ức. Hắn dừng lại, mắt háo hức. Ngay cả mẹ. Con ma nói với anh ta rằng anh ta có thể giết người. Tôi đột nhiên cảm thấy một cơn ớn lạnh. Thảo nào Trương Tùng. Ánh mắt nhìn tôi tối qua đột nhiên trở nên không đúng. Đó là một sự khẩn trương, đôi mắt điên cuồng. Tối qua anh ta đi mua một con dao cạo xương mới. Nói là dao ở nhà bị gãy, muốn làm cho tôi xúc xương. Thang máy đi xuống từng tầng, trái tim lại đập không yên. Chờ một chút, tôi thì thầm. Trên màn hình điện thoại bật lên tin nhắn WeChat vợ. Anh về rồi, mang cho em chảo bí ngô. Anh ấy cũng gửi một bức ảnh, bên trong là túi nhựa chứa chảo bí ngô. Mọi thứ có vẻ bình thường, nhưng khi tôi nhìn thấy những bức ảnh anh ấy chụp, bối cảnh là khi tòa nhà di chuyển thang máy. Mỗi người tôi hít một hơi lạnh để xuống thang máy. Không kịp, cửa thang máy mở ra, 4 mắt chúng ta đối diện. Em yêu, em đi đâu mà vội thế? Tôi sợ đến mức run chân, không phải vì Trương Tùng, mà là tôi nhìn thấy bóng ma phía sau lưng anh ta. Đôi mắt của con ma đó nhô lên cao, khóe miệng mở to, cổ lắc lư dữ dội, dường như đã bị hỏng rồi. Điều đáng sợ nhất là anh ấy đang nhìn đôi mắt lồi ra bên trong của tôi xoay tròn. Xem tôi đôi khi nhìn Đoan Đoan, không thể để hắn phát hiện. Tôi buộc bản thân phải vẽ ra một bức tranh. Em mơ thấy Đoan Đoan. Biểu cảm của Trương Tùng vừa thay đổi. Em mơ thấy Đoan Đoan bị sao không vậy? Muốn làm gì, lập tức nhảy lên trước mặt em. Tôi rất sợ, nhưng cố gắng không nhìn họ. Nó nói nó nhớ bố và mẹ. Con nói nó là chó, không có chó thì phải mua cơm ăn. Trương Tùng thở phào nhẹ nhõm, hắn nhìn tôi cẩn thận. Tôi biết anh ta vẫn chưa hoàn toàn mất cảnh giác. Mặt tôi nhợt nhạt, nhưng không sao, tôi là bệnh nhân, sắc mặt xấu là bình thường. Căn bệnh này đã giúp tôi che đậy rất nhiều thứ. Trương Tùng chậm nói chuyện, tôi nói tiếp. Em muốn đi mua đồ chơi mềm và tiền giấy, đốt cho Đoan Đoan. Anh đi với em. Tôi mời anh ta để xóa bỏ sự nghi ngờ của anh ta, cũng sẽ che giấu nỗi sợ hãi của mình. Quả nhiên Trương Tùng cười lắc đầu, không cần nữa. Em tự đi đi. Tôi mừng thầm, vậy tôi sẽ tự đi. Bên ngoài chợ bán đồ dùng sư tử trắng. Không xa đây đâu. Nói xong tôi vòng qua anh ta đi về phía con ma đầu cong. Trong lòng tàn nhẫn, chỉ là bóng ma xuyên qua thôi. Không thể nhìn thấy tôi, không thể nhìn thấy tôi. Từng bước rời xa Trương Tùng, tim đập càng lúc càng nhanh. Khoan đã, Trương Tùng nắm lấy cổ tay tôi. Trái tim tôi thắt chặt, giả vờ bình tĩnh. Có chuyện gì vậy? Anh ấy nhìn chân tôi và đi dép lê. Tôi nhìn xuống, ngại ngùng cười 2 tiếng. Ôi, đầu óc bồi rồi quá. Hắn không chút do dự kéo tôi vào thang máy đóng cửa đường phố. Đi lên và thay giày. Trở lại cửa nhà, kế hoạch trốn thoát của tôi lại bị gián đoạn. Vội vàng thay giày chuẩn bị chạy trốn lần nữa. Em thay xong rồi, bây giờ em xuống lầu. Trương Tùng ngăn tôi lại. Không có gì, chỉ còn mình tôi. Tiếng tim đập dồn dập, lo lắng nhìn chúng tôi. Anh ấy không thể tạo ra bất kỳ âm thanh nào vào lúc này. Một khi bị lộ chỉ có nguy hiểm lớn hơn. Trương Tùng sẽ không giết tôi vào lúc này chứ. Khi tim tôi gần như nhảy ra khỏi lồng ngực, Trương Tùng mở miệng. Mặc dù tôi đã mua đồ dùng cho thú cưng. Cái gì? Anh ta kéo tôi bằng một tay để mở tủ đồ. Bên trong là đồ chơi giấy và tiền giấy, sản phẩm dành riêng cho thú cưng. Tôi nhìn chữ hoa trên túi gói hàng. Anh muốn đợi cho đến khi em khỏe lại. Hắn từ trong túi lấy ra một tờ giấy thẻ tinh xảo. Đây là thẻ căn cước làm cho Đoan Đoan. Đốt nó đi, nó sẽ không còn là con chó vô danh nữa. Từ khóe mắt tôi hướng về phía Đoan Đoan. Sau khi thấy đó là thẻ phụ, cả cơ thể con chó con đang run rẩy. Không thể đốt cái đó, đó là thứ có thể đốt cháy linh hồn con.
Tôi giả vờ không nghe thấy, trán bắt đầu đổ mồ hôi lạnh. Vậy thì chúng ta đi đốt đi. Đốt sớm hơn, chờ đợi, có thể căn cước sớm hơn. Trương Tùng nhướng mày, bây giờ tôi gật đầu chắc chắn. Trương Tùng cúi đầu, lông mày khóa chặt, có vẻ như đang giao tiếp với cái gì đó. Mặc dù con ma luôn ở bên cạnh anh ta, nhưng Trương Tùng chưa bao giờ nhìn thẳng vào mắt hắn. Tôi đoán anh ta có thể không nhìn thấy ma, chỉ có thể giao tiếp với bóng ma thông qua ý thức. Quả nhiên, con ma nhìn chằm chằm vào tôi một lúc, gật đầu, miệng cử động, cổ của con ma đó chắc đã bị gãy rồi. Chỉ dựa vào một đường chống đỡ cũng không rơi xuống. Trương Tùng xoa đầu, hắn có câu trả lời của tên khốn đó. Được chứ, tôi cầm tiền giấy chuẩn bị rời đi, đi về phía cổng. Chạy đi đâu thế? Lần này tôi nhìn Trương Tùng một cái. Đốt giấy? Anh còn muốn đốt ở nhà? Trương Tùng gãi đầu. Tôi đã chọn một góc trong khu phố, tránh xa khu vực. Đi ăn đi. Tôi chỉ vào chỗ đó. Trời đã tối rồi. Tôi không biết làm thế nào để sống sót. Chạy trốn, ngay cả khi tôi có thể thoát khỏi bóng ma đầu cong thì sao? Nhìn ngọn lửa trong tay, tôi cảm thấy tuyệt vọng. Tôi ngồi xổm xuống, viết tên trên mặt đất. Tôi có vài điều muốn nói. Hiểu gợi ý cho tôi là tôi giả vờ như không có chuyện gì đốt giấy. Hành động cố tình chậm lại, phải cháy hết nếu không bộ phận gây ra hỏa hoạn. Trương Tùng chưa bao giờ tham gia đốt giấy. Hắn lặng lẽ nhìn tôi, vuốt thẻ căn cước đoan đoan. Gần xong rồi. Cho tôi thẻ căn cước. Khoảnh khắc tay và thẻ căn cước tiếp xúc, một tia sáng xung quanh bay vào mắt. Ngọn lửa bốc lên, giống như một con ma đầu cong, điên cuồng cào anh ta yếu ớt. Tranh thủ bây giờ cướp tháp nhận dạng đoan đoan, chạy về phía cửa cộng đồng. Trương Tùng đến từ phía sau, nhưng tôi không dám quay đầu lại. Cho đến khi chạy đến cửa cộng đồng, nhìn thấy con đường đông đúc, tôi mới thư giãn một chút. Tôi không tin con ma đó có thể ché mắt nhiều người như vậy. Quả nhiên Trương Tùng đuổi theo đến cửa nhưng không tiếp tục. Mấy giây vừa mới kéo đầu quỷ lại. Đoan đoan thở hổn hển và đến bên cạnh tôi. Mẹ, đi thôi. Chưa an toàn đâu, nhưng sau này thì khó nói hơn. Tôi nhìn về phía cửa tiểu khu. Trương Tùng và tên ngốc đứng đó, ánh mắt muốn cắn tôi. Mở miệng. Trương Tùng thì tội lỗi với tôi, có thể sẽ tìm thấy bạn. Sau khi khỏi bệnh, hình như tôi có thể nhìn thấy con ma đầu tiên là con chó của tôi, lo lắng đứng ở bên giường nhảy lên nhảy xuống. Kẻ sát nhân đó sắp quay lại rồi. Hôm nay hắn sẽ giết mẹ. Nhìn chằm chằm vào nó, con ma chó con ngừng nhảy. Mẹ nhìn thấy con rồi. Tôi đi bộ trên đường phố thành phố nhộn nhịp, bầu trời đèn đường đen nhấp nháy, nói cho tôi biết ban đầu nó chỉ có thể khống chế sinh mệnh nhỏ yếu. Khi Trương Tùng tiếp tục thêm động lực, năng lực sẽ càng ngày càng mạnh. Bây giờ có thể thay đổi, thậm chí có thể xác định vị trí. Tối nay hắn sẽ tìm được chúng ta sao? Đoan đoan lắc đầu, an ủi tôi. Khả năng của ma có giới hạn thời gian để đến gần trái tim. Mẹ đừng sợ, con sẽ bảo vệ mẹ cho đến khi con chết. Nước mắt không ngừng chảy. Có thể sống sót. Tôi vẫn không thể buông tay. Cuối cùng muốn nói lại thôi. Cuối cùng nhìn chân quần của tôi. Tối nay không thể đến nhà người quen, tìm một khách sạn an toàn. Khả năng của ma ban ngày sẽ bị hạn chế. Tôi muốn gọi cảnh sát, nhưng Trương Tùng có bạn làm cảnh sát phụ trợ ở đồn cảnh sát. Tôi cũng không dám mở phòng bằng thẻ căn cước, sợ bị phát hiện. Chỉ có thể tìm một khách sạn nhỏ hơn một chút. Chúng ta đi hết con đường, chọn mấy cửa hàng, cuối cùng cảm thấy đều không thích hợp. Cho đến khi đến một cửa hàng tiện lợi. Trên lầu có một khách sạn tồi tàn, có thể xếp hàng toàn bộ chỗ ở. Cuối cùng bám chặt vào con ma an ninh này không tìm thấy. Chúng tôi lên tầng 2, khách sạn cũ. Phong ca là 20 năm trước làm sạch nông thôn. Tôi đi đến quầy thu ngân, ông chủ cũng không ngẩng đầu lên, đưa tay xin thẻ căn cước. Tôi ấp úng. Thẻ căn cước quên mang theo, có thể không đăng ký không? Ông chủ nhìn lên tôi, trong mắt có chút không kiên nhẫn. Quên đi, cho bạn phòng. Hắn đưa tôi chìa khóa, 818 cái trong cùng không được phép mang theo người khác. Tôi thức dậy và đến trước cửa nhà. Cửa mở rồi, trong phòng vẫn còn cũ. Điều tốt duy nhất của cũ là gọn gàng. Tôi ngồi trên giường nhìn chằm chằm vào tượng quan công ngoài cửa sổ, trong lòng đầy nghi ngờ, hắn có thể ngăn được ma không? Tôi thấy hình quan công phát ra ánh sáng đỏ yếu ớt, nhưng cuối cùng cũng có thể vào được. Hắn hình như nhìn thấy sự nghi ngờ của tôi, nói: "Quan gia gia chỉ ngăn ác quỷ, con ma nhỏ, không sao đâu." Tôi cười và chạm vào Đoan Đoan. Chó con tốt bụng nhất. Bệnh tật khiến tôi cảm thấy buồn ngủ. Sau khi xác nhận mình tạm thời an toàn, tôi nhanh chóng rơi vào giấc ngủ sâu. Tôi đã có một giấc mơ. Tôi quay lại ngày cuối cùng bị xe tải đâm chết. Hôm đó tôi đang dắt chó đi dạo, đi lờ đãng, vừa lướt điện thoại di động. Nếu không tôi phát hiện ra, dây kéo không biết khi nào nó được tháo ra. Tôi đột nhiên quay đầu lại nhìn thấy, chạy đến giữa đường. Đoan Đoan, tôi vội vàng hét lên muốn kéo nó lại, đột nhiên tai nạn. Đoan Đoan chết rồi, tự trách đổ về như thủy triều. Sao tôi lại bất cẩn như vậy? Kiểm tra dây kéo xe kéo, tài xế không thừa nhận trách nhiệm, cáo buộc tôi không dắt chó đi dạo đúng cách. Trách nhiệm hoàn toàn ở tôi không nói là lỗi của tôi. Đưa bạn lái một chiếc xe kéo lớn trong thành phố không có trách nhiệm sao? Xe kéo thành phố, chờ một chút, có gì sai không? Có một đám mây nghi ngờ trong đầu tôi.
Con đường đó là đoạn đường của xe kéo. Sao có thể có xe kéo? Tôi kiểm tra dây kéo mỗi khi ra ngoài. Tại sao hôm đó lại đột nhiên buông ra? Đoan Đoan luôn ngoan ngoãn, làm sao có thể chạy đến giữa đường? Và con đường đó là đường chính của thành phố. Sao hôm đó không có xe? Tôi đột nhiên quay đầu lại, nhìn thấy mặt tài xế nhanh chóng thối rữa, miệng nứt ra, xoắn đốt sống tai. Ha ha ha, tôi không tìm thấy bạn nữa. Tôi thức dậy từ một giấc mơ, tôi là người duy nhất trong phòng. Tôi thì thầm gọi không ai trả lời. Tim tôi đập nhanh hơn, cảm thấy một cơn hoảng loạn không thể giải thích được. Cuối cùng tôi vội vàng hét lên, bốn phía yên tĩnh, chỉ có tiếng gọi của riêng tôi. Đột ngột, cửa sổ mở ra, Đoan Đoan nhảy vào từ bên ngoài. Mẹ ơi, con ma đã tìm thấy chúng ta. Đoan Đoan vừa gọi vừa dẫn tôi chạy ra khỏi phòng. Con sẽ đi tìm những người anh chị em đã chết, giữ con ma lại, nhưng khả năng của họ có hạn. Không lâu đâu, tôi không hỏi nó nguyên nhân quán công mất hiệu lực. Bởi vì khi chúng tôi chạy trốn, qua đống mảnh vỡ, tôi thấy một số ánh sáng đỏ yếu ớt. Cái này không đáng tin cậy, chủ cửa hàng cuối cùng tức giận nói ra. Sớm không uống rượu, muộn không uống rượu. Chính lúc này mà đã đập vỡ rồi. Sẽ nhặt một số mảnh vỡ và chuyển hóa đi. Nếu sử dụng được thì sao? Chúng tôi quyết định đến ngôi đền gần nhất. Nếu quan nhị cũng có hiệu quả, ngôi đền cũng có thể giúp đỡ. Ngôi đền cách chúng tôi khoảng 3 km. Tôi đã cướp một chiếc xe đạp dùng chung, cưới nhanh trên đường đi. Giữa con ma đầu cong và cuộc sống của Trương Tùng. Ông chủ xuống xe và quay đầu lại, gọi từ phía sau. Tôi không ngần ngại đứng lên để tăng tốc. Lái xe gì, chạy nhanh hơn. Tôi đút một tay vào túi, bắt được mảnh vỡ của quan công.